Ok anh em, thì từ hôm bữa cái xe mình nó bị vấn đề cái điện tới này là cũng khoảng gần 2 tuần mình mới có thời gian để mà mình chạy đi kiểm tra ha mọi người ha. Đó, như anh em thấy nè, hiện tại là nó đang bị cái vấn đề là mới sau một ngày thôi bình nó đang tụt xuống dưới 12V luôn, và nó báo mình yếu nè mọi người. Đó, thì bây giờ mình sẽ đi đi kiểm tra nha mọi người nha, để xem có cái thiết bị này nó đang ngâm điện hay không ha. Ok anh em, thì bữa giờ khi mà mình test cái xe của mình, khi mà mình để yên như vậy khoảng tầm 1 ngày cho đến 2 ngày là bình nó bắt đầu tuột từ 12.3 xuống còn có 11.8 nữa ha mọi người ha. Và cái việc mà nó tuột có thể gọi là rất là nhanh luôn. Như là bình thường hồi trước khi mà xe của mình á, là khi mà vừa tắt máy bình nó sẽ tuột xuống từ từ đến 12.7 rồi nó ngưng, chứ nó không có tốn bình nữa. Nhưng dạo gần đây là mình thấy là nó tụt hẳn luôn mọi người, là khi mà tắt máy xong là nó tụt hẳn liên tục rất là nhanh xuống còn 12.3 rồi nó đứng ở đó. Và đâu đó khoảng tầm 1 ngày thôi là nó đã xuống tới 11.8 và mở điện xe lên nó sẽ báo là low battery ha mọi người ha. Nên mình nghĩ giờ là nó sẽ không có phải là do cái cục Bluetooth của con xe này. Mình không nghĩ cái Bluetooth nó lại hao điện tới như vậy, cho nên mình sẽ đi kiểm tra lại cái toàn bộ các hệ thống điện đang gắn trên xe của mình ha mọi người. Thì lúc đầu khi mà mình chia sẻ cái video trước lên thì có rất là nhiều người comment chia sẻ với mình. Thì có một anh là ở bên nước ngoài cũng đi zone test, thì chia sẻ là với zone test ở bên đó họ phải hồi là nếu như mình sử dụng theo cách tắt máy là bấm cái nút này thì nó khóa cổ xe thì nó không sao. Nhưng mà mình theo kiểu là mình đứng đó mình đi rời khỏi xe cho xe tự tắt máy thì cái phần ổ khóa nó vẫn sẽ luôn luôn gọi là tìm kiếm cái chìa khóa xe của mình xung quanh đó, nó vẫn sẽ hao điện hơn. Thì đó là một thông tin. Rồi, như hôm bữa mình cắm sạc vô cái sạc C36 này nó không nhận điện và nó lên lỗi E4. Thì thông tin mình search trên Google thì lỗi E4 nó là lỗi mạch, có khả năng là lỗi mạch hoặc là bình hư. Thì bình cơ bản nó kích lên được rồi và chạy được rồi thì không thể nào bình hư được. Thì cũng nghi ngờ có thể là cái con này bị lỗi mạch hay như thế nào đó. Rồi thêm một thông tin nữa, có một anh comment chia sẻ với mình là xài cái sạc điện thoại không dây này, có người ảnh cũng bị, ảnh đi cái xe khác ảnh cũng bị tình trạng y như mình là nó ngốn điện từ từ dẫn đến là hết bình. Rồi mình thì cũng đang nghi ngờ là liệu có khi nào mở cái Bluetooth này kết nối với cái điện thoại nó dẫn đến là cái xe của mình nó sẽ hao điện nhiều hơn hay không. Khi mà hãng cho mình cái thông tin đó là cái hệ thống kết nối Bluetooth với điện thoại và cái module 4G trên con V2 này nó đã khác hoàn toàn so với V1. Cho nên hiện tại con V2 nó vẫn chưa sử dụng được cái tính năng điều khiển từ xa trên điện thoại giống như con V1 ha mọi người. Nó thì liệu là cái module nó khác nhau như vậy nó có dẫn đến cái việc nó hao điện nhiều hơn hay như thế nào đó, hay là lỗi của cái phần module này hay không thì mình cũng chưa biết luôn. Và thêm một thông tin nữa mình vẫn nghi ngờ tiếp, đó là về phần loa. Thì cái cặp loa này mình đã sử dụng là chung một hãng từ thời Xmax rồi. Thì ở con Xmax và cả con này mình đều gặp cái tình trạng là khi mà rửa xe mà gặp cái anh rửa xe không có kỹ á, thì nó sẽ nguy cơ là nó bị vô nước làm cho chập mạch một tí xíu là mình mở điện xe lên là loa tự lên luôn mà không có cần mở công tắc của loa ha mọi người. Đó, thì nó có rất là nhiều cái nguyên nhân có thể xảy ra để khiến cho cái xe của mình nó rò rỉ điện từ từ. 2000 years later. Ok, và hồi sáng nay thì mình cũng đã qua bên chỗ SGS Workshop của anh Vũ và nhờ bạn Sang hỗ trợ kiểm tra lại hết toàn bộ hệ thống điện trên xe của mình. Và cũng đã tìm ra được một cái nguyên nhân cốt lõi rồi ha mọi người ha. Nguyên nhân này đến từ một cái mà nó không liên quan gì hết tất cả những gì mà mình đã nghi ngờ trước đó hết anh em ạ. Đó chính là cái màn Absolute Rider này của mình. Thì bằng một cách thần thánh nào đó mình không rõ nữa, nhưng mà cái màn này khi mà mình tắt điện xe đi
cái màn của mình nó bị hiện tượng là rò rỉ điện nha anh em. 0.078V 1 giờ. Đó, thì khi mà anh em tính toán 0.078V 1 giờ nhân một ngày 24 tiếng và nhân cho một tuần 7 ngày thì nó đâu đó là 11 chấm mấy hơn, tuột 11 chấm mấy hơn V cái điện áp trong cái bình. Đó là lý do tại sao đợt rồi của mình chỉ mới có 6-7 ngày mà xe nó kiệt hoàn toàn luôn, không có lên điện nổi, không mở điện xe lên được luôn. Đó chính là cái màn hình này ha anh em ha. Thì ok rồi, nó đang rò rỉ là 0.07 thì đâu đó khoảng khoảng 1 ngày 24 tiếng và 7 ngày nó sẽ khoảng là hơn 11 đúng không? Hơn 11 thì nó rò rỉ ra. Thì cái này do cái hiện tại đang check là do cái màn hình nha mọi người. Bây giờ Sang sẽ chuyển cái màn hình vô cái bộ chia nguồn luôn dùm cho mình. Ok, bắt bệnh thành công nha. Hiện tại là có 0.001 là cái mức bình thường đúng không? Thì nhân dịp này mình cũng chia sẻ với mọi người một cái món đồ mà mình hay không bằng hên, có nghĩa là mình chỉ cẩn thận quá mức nhưng vô tình bây giờ nhờ cái cẩn thận đó mà mình có thể xử lý được cái vấn đề này của cái con màn này ha mọi người. Thì cái con màn này theo thông tin mình tìm hiểu á, là những cái lô sau đời mới á, thì nó cũng đã fix được cái issue này rồi. Còn cái này của mình là cái lô đợt đầu cho nên nó còn bị cái lỗi đó và random thôi mọi người, tức là có con bị con không, thì xui là cái con này của mình nó bị. Thì đó chính là mình đã lên một cái bộ chia mạch của Kewix mà mình đã từng chia sẻ với mọi người hồi trước. Thì cái công dụng của cái bộ chia mạch Kewix này là gì? Nó sẽ là cái bộ chia mạch Kewix nó sẽ đi trực tiếp vào bình của xe mình để lấy nguồn và lấy nguồn sau khóa. Nó có một cái cầu trị riêng của cái mạch Kewix này ha. Rồi tất cả mọi thiết bị khác của mình, thay vì đi vào xe, thay vì gắn vào xe, mình sẽ gắn trực tiếp vô bình thì mình sẽ gắn vô cái bộ chia nguồn này. Và cái bộ chia nguồn này nó có công suất lên đến là 450W, có nghĩa là nó sẽ tự phân bổ thiết bị nào xài nhiều, thiết bị nào xài ít luôn. Nó có cái mạch riêng của nó luôn, nó sẽ phân bổ được cái công suất như vậy. Thì tất cả những thiết bị mình sẽ đưa vô hết cái bộ mạch này. Nó sẽ nếu như mà xe mình tắt điện tắt máy thì cái bộ mạch nó đã ngắt rồi, mà mình đã kiểm tra rồi luôn, bộ mạch đó nó không có bị rò rỉ điện. Khi mà tắt máy thì bộ mạch đó không hề có một cái dòng điện nào nó rò rỉ ở ngoài hết. Đó, thì tất cả những thiết bị khác khi mà gắn vô cái bộ mạch này nó cũng đều sẽ bị không có cấp nguồn được luôn. Đó, thì mình bắt đầu là mình sẽ cái solution, cái giải pháp của mình là mình chuyển luôn cái màn này vô cái bộ mạch đó chứ không có gắn trực tiếp vô bình nữa. Tại vì lúc đầu á, thì mình tính là gắn trực tiếp vô bình để cho khi mà mình mở xe lên nó khởi động cái màn nó nhanh hơn. Khi mà đi qua cái bộ mạch á, thì nó phải đợi cái xe nó cấp nguồn cho bộ mạch, rồi bộ mạch mới tiến hành cấp nguồn cho cái màn. Thì cái màn nó sẽ delay một xíu. Thì thôi bây giờ mình chấp nhận delay xíu cũng được, nhưng mà để đảm bảo an toàn, đảm bảo cái nguồn điện nó như vậy, nó ổn định như vậy, mình chuyển qua luôn cái bộ mạch đó là nó tối ưu và nó giải quyết được cái vấn đề đó. Sau khi anh em chuyển cái mạch qua từ cái màn vô cái bộ mạch Kewix là xong, xe không còn bị rò rỉ điện nữa. Và điện trong bình của mình khi mà tắt máy thì nó tụt xuống cái voltage này, nó báo vẫn là ở mức là 12.3, 12.4 ha anh em ha. Còn trước đó là nó tụt rất là nhanh, thậm chí xuống 12 chấm, rồi có khi là xuống có 11 chấm mấy thôi à. Đó, thì trước mắt nó sẽ là như vậy. Đó, thì để tiếp tục di chuyển rồi sử dụng thêm một khoảng thời gian xem là nó đã ổn định lại chưa ha mọi người ha. Đó, thì giờ ok rồi ha anh em ha. May mắn cuối cùng thì cũng bắt bệnh thành công rồi.